Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 16, sau khi dùng trí thông minh của mình phá giải trận pháp, Diệp Phàm đã liền gặp được Nhan Như Ngọc, một nữ tử xinh đẹp tuyệt trần. Lúc này, nhìn vào nhan sắc của nàng, Diệp Phàm như kẻ vô hồn, bởi vì hiện tại cô nàng xinh đẹp kia đã lấy đi hồn phách của anh ấy. Và sau một hồi ngắm nhìn nhan sắc mỹ miều kia, Diệp Phàm mới tỉnh táo trở lại. Thế vậy, cô nàng xinh đẹp kia khẽ cười. Sau đó, cánh tay của nàng rung lên, một đạo kim quang liền bắn ra hướng về phía của Diệp Phàm mà rơi xuống. Từ trong luồng ánh sáng đó, một đóa sen tinh khiết cũng nhanh chóng thành hình. Nhìn Diệp Phàm, cô gái kia cũng liền nói anh ấy biết một vài chuyện. Thế nhưng, đang trong lúc Diệp Phàm đang nói chuyện với nữ nhân xinh đẹp trước mắt, thì đột nhiên từ phương xa, mấy vị đại yêu đã liền bay tới. Giữa không trung, lấy thân pháp nhanh nhẹn, cầm trên tay con dao găm, một vị đại yêu đã liền công kích Diệp Phàm hết sức quyết liệt. Lúc này, Diệp Phàm cũng chỉ biết chống đỡ mà thôi. Tuy vậy, sau một hồi giao thủ, Diệp Phàm vẫn là bị thua thiệt. Bởi vậy, anh ấy đã bị bắt và trói lại. Chớp mắt Diệp Phàm lúc này chỉ còn lại những mũi băng sắc nhọn tùy thời đều có thể lấy mạng mình mà thôi. Thế nhưng, đột nhiên ở phía xa, thanh âm của Bàng Bác vang lên quát: "Để hắn rời đi!" Dứt lời, thân ảnh Bàng Bác cũng liền xuất hiện. Lúc này, thân thể anh ấy dường như đã hoàn toàn khác lại, những tiếng hét giận dữ lại một lần nữa vang lên quát: "Ta nói để hắn rời đi!" Nghe vậy, mấy đại yêu bất chợt dừng lại, nhìn về phía nữ tử xinh đẹp. Thấy vậy, cô gái kia mỉm cười nói: "Đừng tổn thương tới hắn, tiễn hắn rời khỏi nơi này đi." Thấy vậy, Diệp Phàm kinh ngạc nhìn về Bàng Bác, trong miệng anh ấy cũng không ngừng nhắc đến tên người bạn của mình. Thế nhưng, trong lúc Diệp Phàm đang chăm chú nhìn về phía Bàng Bác, anh ấy chợt phát hiện mình nhẹ đi và lơ lửng trong không trung. Sau đó, chỉ trong giây lát, anh ấy đã liền bị mấy vị đại yêu đưa ra bên ngoài. Cuối cùng, khi Diệp Phàm trở ra, anh ấy kinh ngạc phát hiện mình đã trở lại phế tích. Và cũng trong lúc đó, ở tại phần mộ yếu đế, hai vị trưởng lão của Cơ gia và Khương gia vẫn đang hợp lực phá phong ấn. Và sau một hồi nỗ lực, hai người họ rốt cuộc cũng làm phong ấn vỡ ra một góc. Nhất thời, một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Từ trong khói bụi, vô số tinh kiếm cùng rất nhiều bảo vật cũng liền bay ra. Theo bọn họ, đây chính là vũ khí đã thông linh tự bỏ trốn. Thế vậy, hai vị trưởng lão cũng liền ra tay. Ở giữa không trung, hai cánh tay khổng lồ bất chợt xuất hiện, sau đó lao ra. Ngay lập tức, hai bàn tay khổng lồ cũng liền bắt lấy những kiện vũ khí đang lao ra. Thế nhưng, có không ít vũ khí đã thoát được. Bởi vậy, ở trên trời cao, tất cả tu sĩ của Cơ gia và Khương gia đang đứng quan sát cũng bắt đầu hành động. Ngay lập tức, họ liền đuổi theo từng kiện vũ khí đang không ngừng bay đi. Và không chỉ có họ, những vị tu sĩ phía dưới cũng liền đuổi tới. Khoảng không cứ thế qua đi, từ nơi Diệp Phàm đang đứng, bất chợt một đạo ánh sáng đã liền hướng về phía anh ấy, phóng đến, làm Diệp Phàm phải dùng toàn lực để tránh né. Khi cây kiếm kia cắm vào vách đá và dừng lại, nó liền tạo ra một vụ nổ lớn. Thế vậy, Diệp Phàm đã ngay lập tức tiến lại gần, sau đó rút nó ra. Anh ấy hiểu thứ này chắc chắn không phải là vật bình thường. Cầm nó và suy xét một hồi, đột nhiên ở phía xa có một đạo thân ảnh hình tròn đang tiến về phía Diệp Phàm với tốc độ như bay. Sau khi thân ảnh đó rơi xuống, một tiếng nổ ầm ầm bạo phát, ngay lập tức làm nơi đây rung động vô cùng kịch liệt. Bất chợt, thanh âm tinh kia đã liền vang lên nói: "Vận khí thật tốt, không nghĩ tới chỉ tùy tiện bay loạn mà cũng gặp được một cái vũ khí thông linh." Nói xong, ông ta cũng liền lập bàn tay, chộp tới cái chùy thủ mà Diệp Phàm đang cầm, nở nụ cười hiền lành, nói: "Hai tử, đây là một hung khí, ngươi không thể giữ nó, để đạo gia ta hàng phục nó." Dứt lời, hắn ta cũng liền giật lấy đồ trong tay Diệp Phàm. Sau đó, thanh âm lại một lần nữa vang lên nói: "Hai tử, nhân tình này của ngươi ta nhớ kỹ, ngày sau gặp lại, ta sẽ đích thân cảm ơn ngươi một tiếng." Đạo sĩ béo nói xong những lời này, đột nhiên cơ thể hắn ta khẽ động, đập mông xuống mặt đất, thân hình hắn ta cũng liền bắn lên trời cao. Thế vậy, Diệp Phàm nhỏ giọng chửi bới quát: "Đồ mập mạp, ta nhớ kỹ tên ngươi rồi." Dứt lời, Diệp Phàm liền dùng sức đấm một quyền về phía bầu trời. Nghe vậy, tên kia liền cười cười nói: "Đạo gia ta không phải béo mà chỉ cường tráng thôi. Lần sau gặp lại, đạo gia sẽ mang lại may mắn cho ngươi." Đến đây thì hết tập 17 Già Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.